Hello and welcome to another video by Johnny. In this video, I will be doing the reading passage 3 of test number 2 of the Cambridge Practice Test number 15 academic book. Ở video này mình sẽ làm về cái reading passage số 3 trong test số 2 của cuốn Cam 15 Practice Test mà của academic nha các bạn. Và cái video này sẽ có 3 phần chính. So this video will contain 3 main parts. So first part is that I will help your pronunciation by reading out loud the text. And then you need to follow my pronunciation, you need to follow my intonation, the stress on which syllable, the ending sound, how long the vowels are. So all these things, please be careful when you practice your pronunciation, okay? It's important to practice your pronunciation after every reading passage. So it will be useful for your speaking skill and also for your listening skill as well. Để mà các bạn có thể nghe và làm speaking, nghe và nói tốt hơn thì nên luyện tập phát âm. Cho nên là cái phần đầu tiên của cái video này mình sẽ giúp các bạn luyện phát âm. Các bạn để ý cái âm cuối nha. Nhấn âm máy, độ dài ngắn của cái nguyên âm, phụ âm luôn, và cái intonation là cái lên xuống giọng hoặc là nhanh chậm trong câu. Tất cả những yếu tố đó. Cái phần 2 là mình sẽ dịch nghĩa ra bằng tiếng Việt cho các bạn hiểu và các bạn học từ trong ngữ cảnh một cách tốt hơn. So the second part is that I will translate a bit into English and then into Vietnamese mainly Vietnamese because most of my audience are Vietnamese. So I hope that you will, of course, find this video helpful as well, because the last part will be for correcting and explaining why the answer is the way it is, in both English and Vietnamese, of course. Cái phần cuối cùng của video này mình sẽ giải thích bằng cả tiếng Anh và tiếng Việt. Cái lý do tại sao cái câu trả lời đó nó là chọn cái đó và cái kia. Alright, so let's get to it. Reading passage 3. Having a laugh. Có một cái trận cười, phá lên mà cười, có một trận cười. Findings of psychological scientists revealed the importance of humor. Những cái kết quả, so the result, những cái kết quả của những nhà khoa học về tâm lý đã vén màn lên được cái sự quan trọng của óc hài hước. Let me make this one bigger a bit. Humans start developing a sense of humor as early as 6 weeks old, when babies begin to laugh and smile in response to stimuli. Laughter is universal across all human cultures and even exists in some form in rats, chimps, and bonobos. Like other human emotions and expressions, laughter and humor provide psychological scientists with rich resources for studying human psychology, ranging from the development of language to the neuroscience of social perception. Loài người đã bắt đầu phát triển nên một cái gọi là óc hài hước sớm như là lúc mà 6 tuần tuổi vậy đó. Khi mà những đứa bé bắt đầu là nó phá lên nó cười và nó cười mỉm, smile mean like small smile, khi nó phá lên cười hoặc là nó cười mỉm để mà hồi đáp lại với lại những cái stimuli là những cái kích thích. Laughter, cái tiếng cười á, thì nó rất là chung, nó là một cái thứ có chung ở trên tất cả các nền văn hóa của con người, và nó còn hiện hữu ở một số cái dạng nào đó ở trong mấy con chuột. Chimps là các loài linh trưởng, bonobos cũng thuộc loài vượn á. Cũng giống như là cái cảm giác, cũng giống như là những cái trạng thái cảm xúc con người và cái biểu đạt khác của con người, thì là cái tiếng cười á,
Và cái óc hài hước nó cung cấp cho những cái nhà khoa học về tâm lý với những cái nguồn tài nguyên rất là quý giá, rất là giàu có để mà nghiên cứu về tâm lý của con người. Có phạm vi kéo dài từ cái sự phát triển của ngôn ngữ đến với lại khoa học về thần kinh của sự mà cảm nhận xã hội. Theories focusing on the evolution of laughter point to it as an important adaptation for social communication. Take, for example, the recorded laughter in TV comedy shows. Back in 1950, US sound engineer Charlie Douglas hated dealing with the unpredictable laughter of live audiences, so started recording his own laugh tracks. Những cái lý thuyết nó tập trung vào cái sự mà tiến hóa của cái tiếng cười ấy, sự phát triển tiến hóa của tiếng cười ấy. Nó chỉ vào nó, tức là nó đây là tiếng cười. So it here stands for laughter, you know. They point to the laughter. Họ chỉ vào cái tiếng cười như là một cái sự thích nghi quan trọng cho cái sự mà giao tiếp xã hội. Hãy lấy ví dụ nha, cái tiếng cười mà được ghi âm lại trên những cái chương trình, những show truyền hình hài TV vậy đó. Khi mà quay lại với những năm 1950 đi, thì là cái người kỹ sư về âm thanh của nước Mỹ tên là Charlie Douglas đã rất là ghét khi phải đối diện với lại những cái tiếng cười mà không có lường trước được của những cái khán giả mà khi mà diễn live á, khi mà diễn trực tiếp á. Cho nên là ông mới bắt đầu là ghi âm lại những cái tracks, ghi âm lại những cái file ghi âm, những cái tập tin mà ghi âm mà của tiếng cười của riêng ổng. These were intended to help people at home feel they were in a social situation, such as a crowded theater. Douglas even recorded various types of laughter, as well as mixture of laughter for men, women and children. Những cái đó, tức là những cái tracks này là these tracks, những cái tập tin mà tiếng cười mà như thế này đã được dành cho, có ý định là để dành cho làm gì? Để giúp con người ở nhà cảm thấy, những người ở nhà cảm thấy như là họ đang ở trong một cái tình huống xã hội vậy đó. Ví dụ như là ở một cái rạp hát đông người, Douglas còn ghi âm lại nhiều cái loại tiếng cười khác nhau cơ, cũng như là những cái hỗn hợp, những cái sự trộn lẫn, pha trộn của những tiếng cười từ đàn ông, phụ nữ và trẻ nhỏ. In doing so, he picked up on a quality of laughter that is now interesting researchers. A simple ha ha communicates a remarkable amount of socially relevant information. Bằng việc làm như thế, ông ta đã thu nhặt được một cái gọi là cái phẩm chất, chất lượng của tiếng cười mà bây giờ nó đang làm cho những nhà nghiên cứu rất là thú vị. Đang làm cho những nhà nghiên cứu cảm thấy rất là thú vị. Một cái tiếng ha ha đơn thuần thôi, nó có thể là nó giao tiếp được một cái lượng thông tin có liên quan về mặt xã hội đáng kể đấy. One study conducted in 2016, samples of laughter from pairs of English-speaking students were recorded at the University of California, Santa Cruz. A team made up of more than 30 psychological scientists, anthropologists, and biologists then played these recordings to listeners from 24 diverse societies, from indigenous tribes in New Guinea
to city dwellers in India and Europe. Một cái nghiên cứu được thực hiện vào năm 2016, thì trong một cái nghiên cứu đó thì là những cái mẫu vật, những cái mẫu mà tiếng cười từ những cái cặp đôi của những cái sinh viên nói tiếng Anh đã được ghi âm ở Đại học California Santa Cruz. Một cái đội mà được tạo ra từ hơn 30 những nhà khoa học về tâm lý, nhà nhân chủng học và những nhà sinh học. Sau đó họ đã chơi những cái bản mà họ đã bật lên những cái bản mà ghi âm như thế cho những người nghe từ 24 cái xã hội 24 cái xã hội đa dạng khác nhau, từ những cái bộ lạc thổ dân ở New Guinea đến với là những người dân thành thị ở Ấn Độ và châu Âu. Participants were asked whether they thought the people laughing were friends or strangers. On average, the results were remarkably consistent. Worldwide. People's guesses were correct approximately 60% of the time. Approximately 60% of the time. Những người tham dự đã được yêu cầu, đã được hỏi là liệu họ có nghĩ rằng những cái người mà phá lên cười như vậy là bạn bè của nhau hay là người lạ mặt. Nhìn trung bình á, về trung bình á, thì những cái kết quả nó đã gọi là khá là đồng nhất. Nó đã gọi là đồng nhất khá nhiều đấy, nó khá là đồng nhất đấy. Trên khắp thế giới, những cái dự đoán của con người ta thì đã đúng gần như là 60% của mọi lúc luôn á. Gần như 60% là người ta dự đoán là đúng. Researchers also have also found that different types of laughter serve as codes to complex human social hierarchies. A team led by Christopher Oves from the University of California, San Diego, found that high status individuals had different laughs from low status individuals, and that strangers' judgments of an individual's social status were influenced by the dominant or submissive quality of their laughter. Những nhà nghiên cứu cũng tìm thấy được rằng nhiều cái loại tiếng cười khác nhau nó cũng đóng vai trò như là cái codes, như là cái mã vậy đó. Giống như là những cái mật mã, những cái codes, những cái phương cách để mà đến được với lại cái thang bậc về xã hội phức tạp của con người. Những cái thang bậc tức là phân loại xã hội ra thuộc về tầng lớp nào của con người khác mà phức tạp á. Một cái đội được dẫn đầu bởi Christopher Oves từ Đại học California San Diego thì tìm thấy rằng những cái cá nhân có địa vị cao này, những cái cá nhân có địa vị cao thì đã có những cái tiếng cười phá lên rất là khác với những cá nhân có địa vị thấp. Và những cái sự judgments, những cái sự mà dự đoán, những cái sự mà đánh giá của những người lạ mặt á về cái địa vị xã hội của một cá nhân, nó đã bị ảnh hưởng bởi cái tính phẩm chất, cái tính mà trội hoặc là tính lặng, tức là hung dữ hơn hoặc là hiền hơn, hay là tính trội lặng, hay là cái tính mà áp đảo hơn hoặc là cái tính mà ngoan ngoãn hơn của cái tiếng cười đó. In their study, so dominant and submissive quality here means like whether they are more like into your face, dominant, or submissive mean like docile, or they are like, calm, relaxing, In their study, 48 male college students were randomly assigned to groups of 4, with each group composed of 2 low-status members who had just joined their college fraternity group, and 2 high-status members, older students who had been active in the fraternity for at least 2 years.
Trong cái nghiên cứu của họ, 48 sinh viên cao đẳng đại học mà là nam đã được đưa vào, đã được chỉ định một cách ngẫu nhiên vào những cái nhóm 4 người. Với mỗi cái nhóm thì nó bao gồm là 2 cái thành viên có địa vị thấp mà chỉ mới tham gia vào mấy cái nhóm mà hội anh em sinh viên đại học thôi, và 2 cái thành viên có địa vị cao hơn, tức là những sinh viên học sinh mà có tuổi hơn hoặc là đã ở trong trường lâu hơn mà đã năng động, đã rất là sôi nổi trong cái hội đó trong ít nhất 2 năm rồi. Laughter was recorded as each student took a turn at being teased by the others, involving the use of mildly insulting nicknames. Analysis revealed that, as expected, high-status individuals produce more dominant laughs and fewer submissive laughs relative to the low status individuals. Những cái tiếng cười đã được ghi âm lại khi mà từng cái sinh viên took a turn, tức là họ theo lượt, cứ người này đến người kia theo lượt để mà bị chọc bởi những người khác, bị chọc bởi những người khác. Nó bao gồm cái sự sử dụng của những cái nicknames, những cái tên lóng hoặc là tên nicknames, tên lóng ấy, mà nó hơi bị cà khịa, hơi mà gọi là đụng chạm. Cái phân tích á, nó đã vén màn ra được rằng như là được as expected, so it means that they have that idea in their mind already. Như đã được mong đợi từ trước, những cá nhân có địa vị cao sản sinh ra nhiều cái tiếng cười mà áp đảo hơn, và họ sản sinh ra ít cái tiếng cười mà ngoan ngoãn, lành hơn so với lại những cá nhân mà có địa vị thấp. Trong khi đó, meanwhile, low status individuals were more likely to change their laughter based on their position of power. That is, the newcomers produce more dominant laughs when they were in the powerful role of teasers. Dominant laughter was higher in pitch, louder, and more variable in tone than submissive laughter. Trong khi đó thì sao? Những cái cá nhân có địa vị thấp thì là đã có nhiều tiềm năng, là họ có nhiều khả năng là họ thay đổi cái tiếng cười của họ dựa vào cái vị trí quyền lực của họ. Tức là sao? Tức là sao? Những người mới tới á, họ sản sinh ra nhiều cái tiếng cười mà áp đảo hơn khi mà họ ở trong cái vai trò mà của người chọc, mà nó có nhiều cái quyền lực hơn vậy đó. Kiểu như người chọc thì đương nhiên có nhiều quyền lực hơn rồi đó. Những cái tiếng cười mà áp đảo hơn thì nó đã có cái pitch, tức là cái tần số, nó giống như là cái âm thanh cao hơn nha, lớn hơn, nó nghe nó ồn ào hơn, và nó đã có nhiều cái biến thiên, có nhiều cái biến thể về cái giọng điệu hơn là những cái tiếng cười ngoan ngoãn hơn. Alright, a random group of volunteers then listened to an equal number of dominant and submissive laughs from both the high and low status individuals, and were asked to estimate the social status of the laughter. Một cái nhóm người tình nguyện viên ngẫu nhiên sau đó thì nghe một cái số lượng tiếng cười mà ngoan ngoãn và tiếng cười áp đảo bằng nhau từ cả hai những cái cá nhân mà địa vị thấp và địa vị cao luôn, và sau đó được yêu cầu là phỏng đoán lên cái địa vị xã hội của cái tiếng cười. In line with predictions, laughters producing dominant laughs were perceived to be significantly higher in status than laughters producing submissive laughs. This was particularly true for low-status individuals who were rated as significantly higher in status.
when displaying a dominant versus submissive laugh, obvious and colleagues note. In line with prediction tức là làm sao? In line with predictions mean it doesn't contradict with predictions. It does not contradict. Nó không có đối nghịch với lại cái mà phỏng đoán, với lại cái dự đoán từ trước. Thì nó giống y chang như cái dự đoán vậy đó. Thì những cái tiếng cười mà những cái người mà cười mà sản sinh ra những tiếng cười trội hơn đó đã được nhìn nhận như là có cái địa vị cao hơn hẳn luôn so với những tiếng cười mà những cái người cười mà sản sinh ra những tiếng cười ngoan ngoãn. Điều này đặc biệt là đúng cho những cái cá nhân mà có địa vị thấp, mà những người này được đánh giá như là cao hơn nhiều về mặt địa vị, khi mà họ đã biểu đạt nên cái tiếng cười mà trội hơn so với tiếng cười mà ngoan ngoãn hơn. Obvious và những đồng nghiệp đã nói như thế. So basically it means here, for low status individuals, when they produce dominant laugh, they were perceived as significant higher in status. Tức là làm sao? Điều này nghĩa là khi mà những người mà có địa vị thấp á, họ cười mà cười dominant thì họ sẽ được nhìn nhận như là có địa vị cao hơn hẳn luôn so với thực tế. Thus, by strategically displaying more dominant laughter when the context allows, low status individuals may achieve higher status in the eyes of others. However, high status individuals were rated as high status whether they produced their natural dominant laugh or tried to do a submissive one. Vì lẽ như thế, bằng cái việc mà thể hiện ra một cách có chiến lược, cái tiếng cười mà trội hơn nhiều khi mà cái ngữ cảnh nó cho phép, thì những cái cá nhân có địa vị thấp có thể đạt được cái địa vị cao hơn trong con mắt những người khác. Tuy nhiên, những cá nhân có địa vị cao thì đã được đánh giá như là địa vị cao, bất chấp là họ có sản sinh ra những cái tiếng cười tự nhiên của họ hay là họ ráng làm ra một tiếng cười ngoan ngoãn. Another study conducted by David Cheng and Lu Wang of Australian National University was based on the hypothesis that humor might provide a respite from tedious situations in the workplace. This mental break might facilitate the replenishment of mental resources. Một nghiên cứu khác được thực hiện bởi David Chang và Lu Wang của Đại học Quốc gia nước Úc đã được dựa vào cái giả thuyết rằng cái sự mà humor, cái óc hài hước á, nó có thể nó cung cấp một cái sự mà respite, tức là một cái sự giải trí, một cái sự mà thoát ra khỏi những cái tình huống mà những cái tình huống buồn chán ở nơi làm việc. Cái gọi là mental break, cái này là cái sự mà nghỉ ngơi về mặt thần kinh này, nó xúc tiến cái sự mà hồi phục lại của những nguồn tài nguyên về tinh thần. To test this theory, the researchers recruited 74 business students ostensibly for an experiment on perception. Để mà kiểm tra cái lý thuyết này, những nhà nghiên cứu mới recruited, này không phải là thuê đâu, họ đã tuyển vào 74 cái sinh viên mà học về kinh doanh, và họ giống như là họ được nói là để dành cho một cái thí nghiệm mà về sự cảm nhận. Ostensibly means like it was hidden from the truth. So basically, this one is just something to hide the real truth about the experiment. Cái chỗ này nó giống như là một cái sự mà nói giống như là lấp liếm cho một cái mục đích thực sự của cái nghiên cứu vậy đó.
First, the students performed a tedious task in which they had to cross out every instance of the letter E over 2 pages of text. Đầu tiên là những sinh viên mà thực hiện cái công việc mà rất là buồn tẻ này, mà trong đó họ phải gạch đi bất kỳ cái khoảng cách nào xuất hiện cái chữ cái Y, cái chữ E đó, trong 2 cái trang đầy chữ. The students then were randomly assigned to watch a video clip eliciting either humor. Sorry, let me check this word for a while. I forgot. Quên cái từ đọc sao. Eliciting either humor, contentment or neutral feelings. Một số sinh viên, những cái sinh viên đó thì là sau đó là được chỉ định một cách ngẫu nhiên để mà coi một cái video clip, để coi một cái đoạn clip video mà show ra được không có show được 3 thứ này. Những cái cảm giác thứ nhất là cảm giác về sự vui vẻ, về sự mà hài hước, sự thỏa mãn, hoặc là những cái cảm giác mà trung tính. Some watch a clip of the BBC comedy Mr. Bean. Others a relaxing scene with dolphins swimming in the ocean, and others a factual video about the management profession. Một số người coi cái clip về cái hài trên BBC về Mr. Bean á, ông đậu Mr. Bean á. Những người khác thì coi là một cái cảnh mà rất là relaxing, một cái cảnh rất là thoải mái, một cái cảnh rất là êm dịu thoải mái của những chú cá voi bơi trong biển cả. Và những người khác thì là một cái video về cái kiến thức thực tế của cái ngành mà quản trị. The students then completed a task requiring persistence in which they were asked to guess the potential performance of employees based on provided profiles, and were told that making 10 correct assessments in a row would lead to a win. Những sinh viên sau đó thì phải hoàn thành một cái bài task, hoàn thành một cái công việc, là một câu chuyện mà nó đòi hỏi cái sự persistent, là cái sự tỉ mỉ, cái sự mà tỉ mỉ. Persistent here means like you have to do it even though it's boring, you just have to do it until the end. Đòi hỏi một cái sự cần mẫn. Mà trong đó họ đã được yêu cầu là đoán được cái performance, họ đoán được những người nhân viên này làm việc, có cái tiềm năng làm việc như thế nào, dựa vào cái profile, dựa vào cái hồ sơ mà được cung cấp của họ. Và họ đã được nói rằng nếu mà phỏng đoán được đúng 10 lần liên tiếp, thì đoán được đúng 10 lần liên tiếp thì nó sẽ dẫn đến một cái sự thắng cuộc. However, the software was programmed such that it was nearly impossible to achieve 10 consecutive correct answers. Tuy nhiên cái phần mềm đã được lên cái chương trình để mà gần như là không thể nào có thể đạt được 10 cái câu trả lời đúng liên tiếp. Participants were allowed to quit the task at any point. Students who had watched the Mr. Bean video ended up spending significantly more time working on the task, making twice as many predictions as the other two groups. Những cái người tham dự đã được cho phép là muốn thoát ra lúc nào thì thoát. Những người sinh viên mà đã coi cái đoạn video clip về Mr. Bean á, thì cuối cùng là họ đã dành nhiều thời gian trong cái task đó hơn hẳn luôn. Nhưng mà họ lại dự đoán gấp đôi
những cái dự đoán so với lại hai cái nhóm còn lại. Cheng and Wang then replicated these results in a second study, during which they had participants complete long multiplications questions by hand. Cheng và Wang sau đó là đã làm lại, replicate là nhân bản lên, tức là làm lại để mà test lại, kiểm tra lại các bạn, những cái kết quả này trong một cái nghiên cứu thứ hai, mà trong đó là họ đã bắt những người tham dự hoàn thành những cái câu hỏi mà nhân chia, nhưng mà phép nhân là multiply, những cái câu hỏi về phép nhân rất là dài, bằng tay nha. Again, participants who watched the humorous video spent significantly more time working on this tedious task and completed more questions correctly than did the students in either of the other groups. Either or either, yeah. Một lần nữa, những người tham dự mà đã coi cái video hài hước ấy, đã dành nhiều thời gian hơn hẳn làm cái công việc mà buồn tẻ này, và đã hoàn thành nhiều câu hỏi đúng hơn là so với những sinh viên ở trong cả hai cái nhóm còn lại. Although humor has been found to help relieve stress and facilitate social relationships, the traditional view of task performance implies that individuals should avoid things such as humor that may distract them from the accomplishment of task goals. Cheng and Wang conclude, "We suggest that humor is not only enjoyable, but more importantly, energizing." Mặc dù là cái óc hài hước nó được tìm thấy là nó giúp làm giảm stress, giảm căng thẳng, và nó xúc tiến những mối quan hệ xã hội, thì cái cách nhìn nhận truyền thống về cái task performance, tức là cái việc làm một cái công việc tốt hay xấu á, nhanh hay chậm á, thì nó chỉ là một điều rằng, cái cách nhìn nhận truyền thống nó chỉ là một điều rằng những cá nhân thì nên là tránh những cái thứ ví dụ như là óc hài hước mà nó có thể là nó làm cho họ bị sao nhãng khỏi cái chuyện mà hoàn thành những cái công việc này công việc kia. Chen và Wang đã kết luận, chúng tôi nghĩ rằng cái óc hài hước nó không chỉ là nó đem lại nhiều niềm vui, mà nó quan trọng hơn là nó đem lại nguồn năng lượng, nó đem lại cho con người ta cảm hứng và nguồn năng lượng. Alright, so now time comes for the questions. Alright, let's look at the question. This is a pretty difficult reading passage. Đây là một cái đoạn khó nhất trong cả ba đoạn. So look at question 27. Question 27. When referring to laughter in the first paragraph, the writer emphasized what? Khi mà nhắc tới tiếng cười ở đoạn 1 đi, thì cái người viết đã nhấn mạnh điều gì? A. Its impact on language, cái tác động của nó lên ngôn ngữ. B. Its function in human culture, cái chức năng của nó trong nền văn hóa con người. C. Its value to scientific research. D. Cái giá trị của nó với lại cái nghiên cứu khoa học. D. Its universality in animal societies, cái tính mà chung, cái tính đồng nhất, cái tính chung của nó trong các xã hội loài động vật, của các xã hội động vật. Tính chung, cái tính mà chung có chung trong những cái xã hội động vật. So the answer for 27 is C. Why? Its value to scientific research. What does the ad writer emphasize in the first paragraph? Cái người viết bài này nhấn mạnh cái gì trong đoạn đầu? Look at this one. Okay, they say that laughter is universal across all human cultures and even exists in some form in rats, chimps, and bogonos. However, this is only one sentence in the whole paragraph. Cái này là cái ý nói về cái xuất hiện trong mọi nền văn hóa động vật, nhưng mà tại sao nó không phải là cái câu D? Why not D?
because this is only one sentence, one idea in the whole paragraph. Look at this one. The first sentence, they talk about stimuli, respond to stimuli, developing sense of humor at 6 years old. It looks like a scientific information. Cái này nó là một cái thông tin khoa học, nó nói về những cái thông tin mà 6 tháng tuổi, 6 tuần tuổi thì sao, để mà hồi đáp với lại cái kích thích thì sao, là thông tin khoa học nè. Cái câu cuối cùng này nó cũng nói về, nó cung cấp cho những nhà khoa học cái gì để phát triển cái gì. Đây chính là thông tin về khoa học luôn. This is another information to deal with science. So basically, the whole paragraph, it mainly talk about the value of scientific research. So that's what the writer emphasized. Cả cái đoạn nó nói phần đông là về cái giá trị với lại cái nghiên cứu khoa học nha các bạn. Cho nên cái này chính là cái mà cái người viết họ nhấn mạnh. You have to be careful because this question it didn't ask for where can you find this information. Cái câu này nó không có nói là mình kiếm được cái thông tin này ở đâu, nhưng mà cái thông tin nó nói là người viết nhấn mạnh cái gì, tức là cái ý chung, ý chính của cả cái đoạn. So basically what the writer emphasizes, this question asks about the main idea, not the single idea, okay? The main idea of the paragraph. That's why you have to choose C, but not D, okay? Đó là lý do tại sao ý chính của đoạn là phải chọn C chứ phải chọn D. 28. What does the writer suggest about Charlie Douglas? Cái người viết bài này đã nói lên điều gì về Charlie Douglas? A. He understood the importance of enjoying humor in a group setting. Ông ta hiểu được cái sự quan trọng của chuyện mà hưởng thụ cái tính hài hước ở trong một cái tình huống là nhóm. B. He believed that TV viewers at home needed to be told when to laugh. Ông ta tin rằng những người coi TV ở nhà cần phải được nói là khi nào thì cười. C. He wanted his shows to appeal to audiences across the social spectrum. Ông ta muốn những cái show truyền hình của ông là nó hấp dẫn những khán giả từ khắp các mọi miền, khắp các địa vị xã hội luôn á. Spectrum ở đây là cái giống như là cái quang phổ, nhưng mà trong cái này là phổ xã hội, tức là sao? Khắp các địa vị xã hội. D. He preferred shows where audiences were present in the recording studio. Ông ta thích những cái show mà khi mà khán giả hiện diện trong cái phòng ghi âm hơn. What is the answer for 28? It's A. Tại sao là A? Why A? What does the writer suggest about Charlie Douglas? For sure it's not B, right? Chắc chắn không phải B rồi. And of course, there's no information about C either, because he didn't want to appeal to everyone, right? Ông ta đâu có muốn là appeal to khán giả khắp mọi miền đất nước, khắp mọi địa vị đâu. Không có thông tin về chuyện này. And of course, they say here that he hated dealing with the unpredictable laughter of live audiences. So of course, it's not D either. He doesn't want them there. Ông đâu có muốn những người khán giả này ở đó đâu. Ông ghét khi mà phải nghe tiếng cười mà không mong muốn. Cho nên cả B, C, D đều sai hết. Chỉ có một câu A đúng thôi. Mà tại sao câu A là đúng? Why A is right? Because B, C, D is wrong, right? No. He believed he understood the importance of enjoying humor in a group settings. Look at this one. He recorded his laugh tracks, right? These were intended to help people at home feel like they were in a social situation, such as a crowded theater. So it means that he intended, right? So it means that he understands that these people need to feel like they are in a group setting, right? Now, here, social situation means a group setting. See? Group settings. So he intended that. So it means he understood that humor is important. And he wanted them to be in a group setting. So that's why it's A. Đó, các bạn coi là nó paraphrase nè. Cái group setting, cái cảnh trí mà nhóm, tức là cái hoàn cảnh nhóm á,
nó là bằng với lại crowded theater. Ông ta hiểu tức là ông ta dự tính để làm cái gì? Dự tính để giúp những con người này, tức là ông ta hiểu được cái tầm quan trọng. Đó là lý do tại sao câu này là câu A đấy. This is the reason why 28 is A. 29. What makes the Santa Cruz study particularly significant? Điều gì đã làm cho cái nghiên cứu Santa Cruz nó đặc biệt là nó quan trọng? A. The various different types of laughter that were studied. Nhiều cái loại khác nhau về tiếng cười mà nó được nghiên cứu. B. The similar results produced by a wide range of cultures. Những cái kết quả giống nhau mà được sản sinh ra bởi nhiều loại nền văn hóa khác nhau. C. The number of different academic disciplines involved. Nhiều cái ngành học thuật khác nhau đã được tham gia vào cái nghiên cứu này. D. The many kinds of people whose laughter was recorded. Nhiều loại người khác nhau mà những cái tiếng cười đã được ghi âm lại. So, the answer for this 29 is B. Why? Why the study is particularly significant. Tại sao cái nghiên cứu nó đặc biệt là nó quan trọng? Các bạn có thể nhìn cái bài này, có thể ở Santa Cruz nè. Look at this Santa Cruz paragraph here. You can see that, okay, of course, there are many different type of fields involved here. And then different societies here. And then they guess friends or strangers. So there are many kind of people whose laughter was recorded. So we have A, C, and D already. But those are just what? Those are just the setting, like the condition that the experiment would take place. Those are not the reason why the study is significant. The reason for the significance of the study is its result. Its result. Tất cả cái A, cái C và cái D này nó đều là những cái gọi là cái điều kiện để mà cái thí nghiệm nó xảy ra, cái nghiên cứu nó xảy ra. Nhưng mà cái điều làm cho cái nghiên cứu nó đặc biệt là nó quan trọng chính là cái kết quả của nó. And the result of the study is actually B. The similar result produced by a wide range of culture. You can see this one. On average, the results were remarkably consistent. Something here. So the result is what makes the study significant. So that's why B is the correct answer. Chính cái nghiên cứu, cái kết quả của nó làm cho cái nghiên cứu này nó quan trọng, đặc biệt quan trọng. Cho nên chọn B nhé, 29B. So 29B. Moment. Okay, I'm back for a little bit. Okay, which of the following, number 30, which of the following happened in the San Diego study? Cái nào sau đây nó diễn ra ở cái nghiên cứu San Diego? A. Some participants became very upset. Một số người tham gia trở nên rất là tức giận. B. Participants exchanged roles. Những người tham dự họ đã thay đổi vai trò với nhau. C. Participants who had not met before became friends. Những người tham dự mà đã không gặp trước đó trở thành bạn bè. D. Some participants were unable to laugh. Một số người tham dự đã không thể nào mà cười được. So of course, this is easy. This question is easy. Câu 30 này dễ. Because you know for sure it's not A, not C, and not D either. So why B? Tại sao câu 30 chọn B? Why B? Participants exchange roles in San Diego study. Because if you look at San Diego study, where is that here? They say, of course, laughter was recorded as each student took a turn as being teased by the others, involving the use of mildly insulting nicknames. So they took turn at being teased. So it means that they exchanged the roles of being the teaser or the one being teased. Cái chỗ này tức là đây là mỗi một sinh viên theo lượt là bị chọc bởi những người khác, tức là họ thay đổi vai trò đó, còn gì nữa, vai trò người chọc và vai trò người bị chọc. So this is the reason why it's B, 30B. 31. In the fifth paragraph,
What did the results of the San Diego study suggest? Trong câu đoạn 5 thì những cái kết quả của cái nghiên cứu San Diego nó chỉ một điều gì? A. It is clear whether a dominant laugh is produced by a high or low status person. Rõ ràng luôn là nếu mà những cái tiếng cười trội hơn đã được sản sinh ra bởi những cái người mà có địa vị cao và thấp. Có rõ ràng điều này không? Is it clear? Not so sure. B. Low status individuals in a position of power will still produce submissive laughs. Những cá nhân có địa vị thấp ở cái vị trí mà có quyền lực thì sẽ vẫn có thể sản sinh ra những cái tiếng cười mà ngoan ngoãn. C. The submissive laughs of low and high status individuals are surprisingly similar. Những cái tiếng cười mà ngoan ngoãn, ngoan hiền của những người có địa vị cao và thấp thì là đáng ngạc nhiên là nó rất là giống nhau. D. High status individuals can always be identified by the ways of laughing. Những cái cá nhân mà địa vị cao thì có thể luôn luôn được phát hiện ra bởi cái cách mà cười của họ. So of course the 31, the answer is D. Why D? Look at this one. Where is that? Look at this one, the last sentence. They say, however, high status individuals were rated as high status, whether they produce their natural dominant laugh or try to do a submissive one. So this one means that doesn't matter if they try to do submissive or dominant laugh. These high status individuals will be rated as high status, whatever the case. Chỗ này có nghĩa là những người mà địa vị cao này lúc nào cũng được coi như địa vị cao cả, dù có cười kiểu gì đi nữa. Cho nên đây là cái lý do tại sao mà nó là câu D đấy. Có thể luôn luôn được xác định bởi cái cách mà cười của họ. So this is why the 31 is D. And there's no mentioning about whether they're similar or not between high status and low. Cũng chẳng có chỗ nào nói về cái người cao và người thấp địa vị thì là có tiếng cười giống nhau cả. Ok, và câu A và câu B thì lại không có liên quan. A and B is not really related, not really relevant anyway. So 31D, cho nên 31 là câu D. Now, for question 32 to 36, they ask about the benefits of humor, and then you have to complete a summary using a list of words A to H below. Các bạn được cung cấp một đống cái từ này để điền vào từ câu 32 đến câu 36. And this is about the benefits of humor, về lợi ích của cái óc hài hước. So look at this one. Australian National University and benefit of humor. So you can guess that the answer must be somewhere here. From here, David Cheng, Lu Wang, and something like that until the end, okay? So the answer must be somewhere here. Cái câu trả lời các bạn phải đoán được là nó nằm ở đâu đó cái khúc này nè. David Cheng, Lu Wang gì nè. Alright. So randomly chosen groups of participants were shown one of the three videos, each designed to generate a different kinds of. Những cái nhóm mà cá nhân tham dự vào được chọn một cách ngẫu nhiên, đã được show cho một trong ba cái video. Mỗi video được thiết kế để tạo ra một cái loại gì đó. So look at this one. It looks similar to video, right? Look for video. There you go. Here, video. Kiếm cái từ video nè. The students were then randomly assigned to watch a video clip eliciting either humor, contentment, or neutral feelings. So these are all feelings, right? Tất cả ba cái này nó đều là feelings cả. Well, but for 32, the closest word to feeling is emotion. Cái chữ mà gần cái chữ feeling nhất chính là chữ cảm xúc, emotion. Cho nên câu 32 là chữ F. Một trong ba video thì mỗi một cái được thiết kế để tạo ra một cái loại cảm xúc nào đó. Thì cái 32 này là cái chữ F, là cái emotions thay vì chữ feelings. See? F. When all participants were then given a deliberately frustrating task to do, it was found that those who had watched the something video persisted with tasks for longer and tried harder to accomplish the task than either of the other two groups. So this is a difficult question, nên là một câu hỏi khó, because you have to see two places that has the answer. Look at this one.
where's that? Deliberately frustrating tasks here is basically the where's that? The long multiplication questions by hand. These are the frustrating tasks. Đây là một cái bài task mà nó khá là bực mình. Chính là cái bài task mà bắt làm phép nhân bằng tay. So you can see that the answer is somewhere here. Cái câu trả lời nó sẽ nằm đâu đó đoạn này thôi. And it was found that those who watched the something video persisted for the task longer and try harder to accomplish the task. So you can see that idea here. Các bạn có thể thấy được cái ý nó nằm ở đây nè. Working more time on this year's test and completed more questions. So what could be the answer then? Tedious task is the answer. Tedious means boring. So that's why 33 is basically, no, let's see now. Those who watched the something video, where's that? Basically, those who watch a factual video. Where's that? I remember I worked on something like here. Okay. I think I'll come back to this question after a while. I have to teach now. Alright, so after a while, I find now that something here, you can see. So basically here they say a second study. So it means that this part you have to find it, of course, in the two paragraphs up here. Cái chỗ này nó nói là second study, cho nên cái chỗ này ý nghĩa là nó phải nằm ở đâu đó ở hai cái đoạn ở bên trên này. So apparently here, so number 33, all participants were then given a deliberately frustrating task to do, and that deliberating frustrating task is actually, where's that? A tedious task. Đó, cái chữ mà một cái task mà nó cực kỳ frustrating, một cái task mà nó cực kỳ gây là bực bội, nó chính là cái tedious task ở đây. Nó chính là cái task mà rất là boring, rất là chán nản ở đây. Okay, and they say that it was found that those who had watched the something persisted in the task for longer and tried harder to accomplish the task than either of the other two groups. So it's a good thing. And number 33, where can you find it? Số 33 mình kiếm đâu ra đây? They say students who had watched the Mr. Bean video ended up spending significantly more time working on the task, making twice as many predictions as the other two groups. Cho nên nó nói tốt về cái Mr. Bean video. So here they talk good about Mr. Bean video, but according to this paragraph, this is basically a humor feeling, associated with humor feeling. Cái Mr. Bean video là nó liên quan đến cái cảm giác mà vui vẻ, cảm giác mà hài hước. So basically humor. So which word here means humor? Closest to humor, it's amusing. Đúng rồi, cái từ amusing, vui vẻ, một cái từ mà gây ra hào hứng này là nó gần nhất với cái từ mà nó gần nhất với cái từ vừa rồi ấy. What word? Humor. Cho nên cái đáp án câu 33 là humor. So basically 33 is actually H, humor, because it's closest to the word humor. So amusing is humor. Watch the amusing video. Đó là lý do tại sao câu 33 là chữ amusing đó các bạn. Nó phải suy luận dựa vào hai paragraph. So basically for 33 you have to use your critical thinking skills and figure things out according to two paragraphs. So this is difficult. And now a second study in which participants were asked to perform a particularly something task produce similar result. Cái nghiên cứu thứ hai mà trong đó những người tham dự được yêu cầu là perform một cái task gì đó, điển hình gì đó, đã sản sinh ra một cái kết quả tương tự. So basically here second study and similar result.
So second study, you know it's gonna be here. Or particularly here. Đó, cái đoạn này là nó cái second study này, Trang và Quang này. And then produce the same result, cái chữ mà kết quả tương tự như vậy. Again, một lần nữa tức là nó lặp lại một cái sự tương tự như vậy. So again here means they repeat the same thing. Participants who watch the humorous video spend significantly more time working on whatever. So it means that in this paragraph, they produce the same result as before. Đó, cái khúc này nó có nghĩa là một lần nữa nè, nó cung cấp, nó tạo ra một cái kết quả cũng y chang như là cái phía trước đó. So here, perform a particularly 14 is C, boring task produce similar result. Why boring? Tại sao lại nhàm chán? Why? Because here, working on this tedious task. Again, participants who watch the humorous video spend significantly more time working on this tedious task. Tedious means boring. Cái chữ tedious này có nghĩa là buồn chán đó, cho nên là nó phù hợp với cái hoàn cảnh của câu số 34 này. So it basically fits in 34 boring or tedious tasks perfectly. Whereas perform particularly tedious tasks or boring tasks produce similar results. So 34 is boring. C. Then câu 34 là boring. And then according to researcher David Cheng and Lu Wang, these findings suggest that humor not only reduces something, also reduces something, Lu Wang and Cheng. Giảm cái gì nè? And so basically according to Lu Wang, where's that? So reduces something. So here, the only word that's similar to reduce is relief. Cái từ duy nhất mà giống với cái chữ giảm, reduce, là cái chữ relief này nè. Mà nó relieve stress, cho nên là cái từ đó phải liên quan đến stress. So basically, relieve stress. So here, only reduce stress. So what word is similar to the word stress in here? That's correct. Anxiety. Chính là cái từ anxiety này nó mới giống cái từ stress hồi nãy. So 35 is D, anxiety. And help build social connections. So social connection is facilitate social relationships. Cái chữ facilitate social relationship này nó bằng với lại cái chữ mà help build social connections. But it may also have a something effect on the body and mind. Something effect on the body and mind. Cái tác động gì đó lên thân thể và trí óc. So, so they suggest that humor is not only enjoyable but more importantly energizing. So basically enjoyable and energizing is a way here. So 36 is basically E, stimulating. Why? Stimulating because stimulating is closest in meaning to energizing. You know, cung cấp năng lượng, tức là nó rất gần nghĩa với cái chữ mà kích thích. So basically 36 it's stimulating because it's similar to energizing. Okay. Đó là lý do tại sao câu 36 là stimulating đấy. So 36 is H. Sorry, 36 is stimulating. So, question 37 to 40, which is supposed to be the hardest question of all. Đây là những cái câu mà đúng ra phải là khó nhất. And you write yes, no, and not given. So, you know, if you don't find any information at all in any form, you write not given. And if the information contradicts the claims of the writer, you write no, okay? And if the information provided is correct, you write yes. Đương nhiên yes, no, not given. Nếu mà không có một cái thông tin nào cả thì mới chọn not given nha các bạn. Còn nếu mà nó hoàn toàn đối nghịch với cái thông tin mà trong bài là no nha, còn lại là yes. So basically here, the scope
of your finding should be the whole reading passage. Why? Because here they say, do the following statement agree with the claim of the writer in reading passage 3? Những câu sau đây nó có đồng tình với cái khẳng định của người viết ở reading passage 3 hay không? Tức là sao? Là nguyên cả cái passage 3 các bạn phải đào xới làm sao để tìm cho ra được những cái ý này. So it means the whole reading passage 3 must be dug. So you have to dig it, the whole passage 3 to find the answer for these 4 questions. Which is painful, yes, I know. But this is the last 4 question anyway. Number 37. Participants in the Santa Cruz study were more accurate at identifying the laughs of friends than those of strangers. Những người tham gia vào cái nghiên cứu Santa Cruz này đã chính xác hơn khi mà xác định ra được những cái tiếng cười của bạn bè hơn là những người mà xa lạ. So basically, you cannot find this information in any way in the whole reading passage 3. So that's why the answer is not given. They didn't say anything about accuracy, right? At identifying the laughs of friends than those strangers. Nó không có thông tin nào về cái độ chính xác để phát hiện ra được tiếng cười của bạn hay là của người lạ mặt cả. Cho nên cái câu 37 là not given nha. So 38. The researchers in the San Diego study were correct in predictions regarding the behavior of the high status individuals. Những nhà nghiên cứu trong cái nghiên cứu của San Diego đã rất là chính xác trong cái dự đoán của họ liên quan đến cái behavior là cái hành xử của những người có địa vị cao. The answer for 38 is yes. Why? Because look at San Diego study. Kiếm cái San Diego study để các bạn. This here, San Diego. They say that where's that? There. Analysis revealed that as expected, high status individuals produce more dominant laugh and fewer submissive laugh relative to low status individuals. So as expected means like they have already has an expectation or they predicted that. Như được mong đợi tức là họ đã có một cái ý niệm trong đầu rồi, họ đã tiên đoán như thế rồi. Và như được mong đợi tức là nó y chang như cái dự đoán của họ. Tức là sao? Tức là những người researcher này đã chính xác trong cái chuyện dự đoán cái hành vi của những người có high status. So basically it means as expected, means the scientists were correct in predictions of their behavior of high status individuals. So 38 is yes. See? Yes. 38 là yes nha. 39. The participants in the Australian National University study were given a fixed amount of time to complete the task focusing on employees' profiles. Những người tham dự vào cái Đại học Quốc gia Úc, cái nghiên cứu Đại học Quốc gia Úc này đã được cho một cái khoảng thời gian fix, cố định. Một khoảng thời gian cố định để hoàn thành cái task, tập trung vào cái hồ sơ của những nhân viên. So this is a no, because why? Tại sao là no? Because if you look at this one, their profiles, right? Kiếm cái chỗ nào có chữ profiles here. They were told, so basically profile, they say that they ended up spending significantly more time working on the task, making twice as many predictions as the other two groups. So it means that there's no fixed time, because some will do it with more times, one will do it with less time, right? Cái chỗ này nó nói là một số người thì là làm tốn nhiều thời gian hơn nhiều, và một số người khác tức là cái thời gian đâu có fix đâu, tức là thời gian được cho thoải mái mà. Cho nên là cái câu này là no nha, không phải là fix đâu. 40. Cheng and Wang's conclusions were in line with established notions regarding task performance. Cái kết luận của Chang và Wang đã in line with, tức là nó đã đồng thuận với những cái established notions here mean ideas that has been established before. So it means
traditional views, cách nhìn nhận truyền thống, tức là established notion đấy. Traditional view, established notions. And do they actually go in line? Liệu nó có đồng thuận không? Look at this. Although humor has been found to help relieve stress and facilitate social relationship, the traditional view of task performance implies that the individual should avoid things such as humor. But Chang and Wang concluded, we suggest that humor is not only enjoyable, but more importantly, energizing. So basically, Chang and Wang seems to support humor, but the traditional view, they say no. So that's why here the conclusion were not in line with established notions regarding task performance. Cái chỗ này Chang and Wang kết luận là sao? Chúng tôi kết luận rằng cái humor nó không chỉ là đáng khích lệ, nó giống như là người ta nên làm, mà quan trọng hơn là nó đem lại năng lượng cho người ta, tức là họ ủng hộ nó. Nhưng mà cái cách nhìn nhận truyền thống thì nó lại nói là không được làm như thế. Suy ra là không có inline đâu nha, nó không hề đồng thuận. Cho nên câu này là no. So 40 is actually no because they were not in line. See? Alright, that's the end of the video. I hope it was helpful for you. I hope it was not too long. Please like, share this video, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me as friend on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Mình hy vọng phần trình bày đã không quá dài và đã hữu ích với các bạn. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này, đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông á, kênh cạnh đăng ký kênh á, để mà được thông báo về video mới nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình. Thank you and see you in my next video. Bye bye.